cũng đéo cần đâu, cái đấy đéo cần đâu, nhà nó bắn xuyên tường rồi mà, sao ạ? Có giá đéo cần đâu. Đéo cần đâu, từ từ thì nó sẽ hiện ra thôi. Ơi, con này lốc để lên trên đây, này tiện đứng chỉ qua này. Lốc thì bao giờ cái bọn này thì nó lại không dùng van, là nó chỉ có một giàn lạnh thôi. Một giàn lạnh nó chia gió bằng motor mở cửa gió ở trong. Còn bọn tôi mình hay làm thì nó có hai dàn, dàn nào ăn dàn đấy, độc lập như này chỉ có một dàn nó chia gió. Bao giờ nó đi qua đây là đầu bé, đầu đẩy đây thì bọn này nó sẽ đi ra đây, nó giải nhiệt bằng vách luôn. Để mấy cái xế răng là nó đi theo những cái đường như này, nó chỉ lại đơn giản hơn là khi mà nó đi giải nhiệt xong thì nó về đây, cái này là chuyên lọc, xong rồi nó đi qua cái cáp này nó đi xuống cái dàn lạnh ở đây, dàn lạnh nó bay hơi đi, bay hơi thì nó sẽ thu nhiệt, nó lấy cái nhiệt nó giải, nó lại đi về đây, đó. Xong rồi về đây xong nó lại giải nhiệt qua đây. Thì nó là cái chu trình này, từ đây từ lốc này đi qua cái dàn nóng này thì nó lại là dạng lỏng, ga nó ở dạng lỏng, Thế khi mà từ dạng lỏng đi về đến đây phun qua cáp này thì nó là dạng hơi, bay hơi. Nói chung là cứ qua thằng dây nhỏ thằng cá đẩy áp cao lên thì nó đã thành phun hơi.